em cạo chọc được không anh? Ok, thế hôm nay tất cả dịch vụ tóc của em anh sẽ làm miễn phí cho em nhé. Đang ý định cắt ngắn thật. Em định cạo chọc thật mà. Cạo chọc thật. Định tiêu tu đúng không? Thôi em đùa đó, em cắt ngắn đến đây. Em định làm tỷ Trung Quốc. Chắc nhiều hình xăm lắm phải không? Em có ở bụng, ở tay, Đúng chân. Chân lên đến tận đây à? Đấy, anh vừa vào anh nhìn thấy có xăm xăm ở chân, anh bảo chắc là bạn này rất là cá tính. Đấy. Thế là hôm nay mình sẽ cắt ngắn này thôi. Cắt ngắn em cắt bao giờ chưa? Em chưa ạ. Nhưng mà cắt ngắn có một cái lưu ý cho em nhé, là sẽ nuôi lại rất khó. Mà tóc em có duỗi thẳng được không anh? Với cái chất tóc này của em ấy cũng không cần phải duỗi đâu. Anh nghĩ là nên để cho nó ôm tự nhiên. Bởi vì với những cái form này nếu như cắt bằng rồi xong mình ép thẳng ấy, đôi khi về nhà các em không sấy được thì nó hay bị kiểu lởm khởm. Muốn bằng lúc nào mình cũng phải sử dụng máy là. Em người đâu? Em người trong tim anh. Tính mạnh quá là gục ngã luôn ở đây đấy. Chuyển nhá. Dạ. Ok.